Để trốn khỏi sự truy đuổi của băng đảng, tôi bất ngờ bị một tiểu thư giàu có đi ngang qua cưỡng hôn. Nhưng điều chờ đợi tôi không phải là một mối tình ngọt ngào. Chỉ thấy cô ấy mỉm cười ra lệnh cho vệ sĩ đè tôi xuống. Cô ta vén váy lên và tiêm vào người tôi một mũi thuốc độc chết người. Trong khoảnh khắc hấp hối, tôi không hiểu hỏi, tại sao? Tôi rõ ràng muốn giúp cô mà, bởi vì anh là người đàn ông đầu tiên chạm vào tôi. Từ giờ, mạng sống của anh thuộc về tôi. Rõ ràng là cô, hình ảnh cuối cùng trước khi tôi chết là cô ấy vẫn cười điên cuồng. Nhưng cô ấy không biết, vào giây phút cuối trước khi thuốc độc phát tác, tôi đã nuốt viên thuốc vạn năng của hệ thống. Khi mở mắt lần nữa, xung quanh sạch sẽ tinh tươm, giống như mọi chuyện vừa rồi chỉ là một giấc mơ. Nhưng hôm sau, khi đến trường, cô gái được vô số vệ sĩ bao quanh, vừa ngáp dài vừa tỏ vẻ lười biếng, làm tôi nhớ lại tất cả những gì đã xảy ra tối qua. Nhận ra tình hình không ổn, tôi định bỏ chạy, nhưng vài tên vệ sĩ đã bao vây tôi lại. Cô gái thè lưỡi, dường như đã tìm thấy một món đồ chơi mới thú vị. Lên xe, cô ấy đang bảo tôi lên xe. Watanabe đã hiểu ý nghĩa của cảnh này. Watanabe, cậu phải giữ bình tĩnh. Như vậy mới có thể nghĩ cách bảo vệ cha mẹ ở quê. Watanabe hít một hơi thật sâu, cố gắng tỏ ra bình tĩnh và bước tới từ từ. Sau khi lên xe, cảnh tượng tôi run rẩy càng làm cô ấy vui vẻ hơn. Ngón tay trắng nõn của cô ấy cởi dây giày. Không chút ngại ngùng, đưa đôi chân mang tất đen tới. Ra lệnh không thể chối từ. Cởi nó ra. Đôi chân mang tất đen dài của cô gái duỗi thẳng tới trước mũi tôi. Ánh mắt cao cao tại thượng nhìn tôi chăm chú. Watanabe nghiêng người ra sau, có gì thì cứ nói thẳng. Tôi cố gắng nở nụ cười gượng gạo, muốn giảng đạo lý một chút. Nhưng cô ấy lại nhấc váy lên, phơi bày hàng loạt ống kim tiêm bên dưới. Rõ ràng lúc này tôi không còn lựa chọn nào khác. Thôi thôi, tôi cởi. Tôi cởi. Chẳng phải chỉ là cởi tất cho một mỹ nữ thôi sao? Bao nhiêu người cầu còn không được. Cô gái cười lạnh một tiếng. Xem ra anh cũng không phải bất tử nhỉ. Tôi không hề răng, cắn răng chịu đựng nỗi nhục nhã, kéo tất ra. Đôi chân trắng non đặt thoải mái trên vai tôi. Tôi liếc nhìn người phụ nữ mặc đồ đen bên cạnh. Đối phương hoàn toàn thờ ơ với cảnh trước mắt. Cố nhiên là thuộc hạ của gia đình quyền quý, nên nói là từng trải. Hay là đã học được cách chỉ nhìn những gì mình muốn thấy. Lần sau nếu còn chậm như vậy làm chân ta mỏi, ta sẽ phạt ngươi biểu diễn lại màn hồi sinh. Tôi bị dọa đến mức một lúc sau mới dám hỏi nhỏ. Cái tất này rốt cuộc phải cầm trong tay hay làm sao? Nhưng cô gái điên vừa hành hạ tôi xong, giờ lại nhắm mắt ngủ ngon lành. Nữ vệ sĩ liếc mắt về phía tôi. Nếu làm tiểu thư tỉnh dậy, thì cứ chờ chết đi. Cảm giác bị kiểm soát khiến tôi gần như nghẹt thở. Vội vàng dùng hệ thống quét thông tin của cô gái. Kết thành Mỹ Cơ, người quản lý vô số tài sản của gia tộc Kết Thành, chủ nghĩa vị kỷ. Không màng đến mạng sống của người khác. Chủ nghĩa vị kỷ không màng đến nhân mạng. Ngoài nhan sắc đỉnh cao được hệ thống xác nhận ra, điều khiến tôi sốc nhất là Kết Thành Mỹ Cơ thực sự hiển thị là đối tượng có thể chinh phục. Tất dài thì xử lý thế nào? Bỏ đại lên ghế ngồi hoặc trả lại cho đối phương. Rốt cuộc chọn cái nào? Mới không bị ép biểu diễn màn hồi sinh. Kết quả, mãi cho đến khi xe dừng lại, Watanabe vẫn nắm chặt chiếc tất dài trong tay. Cơ thể ngoan ngoãn làm ghế đạp chân. Còn cầm cả chiếc tất dài của cô ấy. À, thích đến vậy sao? Vậy tặng cậu luôn rồi. Thích hay không thích? Sao lại là lựa chọn khó thế này? Tại sao những trò chơi tình yêu của người khác đều là nắm tay, hôn môi, những lựa chọn nhẹ nhàng đến lượt mình thì lại thành cái này? Làm tôi cứ im lặng không nói gì. Kết Thành Mỹ Cơ, khóe miệng hiện lên nụ cười đầy quyền lực. Nếu làm hỏng hoặc làm mất, ta sẽ chụp nó lên đầu cậu. Đúng lúc ta cũng muốn biết bao nhiêu lớp mới khiến người ta ngạt thở. Lúc này tôi nhận ra chiếc tất đen này liên quan trực tiếp đến việc tôi có thể nhìn thấy mặt trời ngày mai hay không. Để sống sót, tôi chỉ có thể cẩn thận gấp nó lại và bỏ vào túi. Nhưng nguy cơ vẫn chưa kết thúc. Kết Thành Mỹ Cơ đã đưa tôi về địa bàn của cô ấy, bắt tôi khai ra bí mật hồi sinh từ cõi chết. Nói đi, bí mật của cậu là gì? Chuyện của hệ thống tuyệt đối không được phép tiết lộ. Tớ không thích chờ đợi. Có lẽ là thuốc cậu dùng lần trước có vấn đề. Thì ra là vậy. Kugumi Kigi nhẹ nhàng vung tay. Người phụ nữ mặc đồ đen bước tới. Watanabe chưa kịp nhìn rõ động tác của đối phương, đã bị chế ngự.
Không biết từ lúc nào, người phụ nữ mặc đồ đen đã rút ra một ống tiêm, ấn nó vào cổ cô ta. Người phụ nữ này thật sự sẵn sàng giết người bất cứ lúc nào. Tôi thực sự không biết gì cả. Nhưng tôi đã bất tỉnh. Khi tỉnh dậy, dường như chẳng có chuyện gì xảy ra. Tưởng cô đang hù tôi. Nếu tôi thực sự có bí mật, làm sao còn dám đến trường? Tối qua cậu vừa cứu tôi. Hôm nay là lần đầu tiên tôi đến trường. Lại đúng lúc gặp cậu. Hừ. Có chuyện trùng hợp như vậy sao? Anh ta nói có lý quá. Nếu không phải chính anh ta, tôi cũng phải nghi ngờ người làm chuyện này có mục đích khác hay không. Những người tôi giết đều được đưa tới bệnh viện này bởi bác sĩ Miyano phụ trách, cấp giấy chứng tử do suy tim cấp tính. Kugumi Kigin vừa dứt lời, bác sĩ Miyano khiêm tốn cúi người nhẹ nhàng. Ý cô ấy là có thể giết tôi bất cứ lúc nào sao? Sự kiên nhẫn của ta có giới hạn. Đây là cơ hội cuối cùng của cậu. Hãy nói cho ta biết thân phận và mục đích của cậu, còn cả cách cậu sống sót nữa. Để sống sót, tôi quyết định đánh cược một phen và kể cho Kết Thành Mỹ Cơ nghe. Thuốc là thuốc. Thực ra tôi đã sống sót nhờ một loại thuốc. Lấy nó ra đây. Loại thuốc đó rất quý giá. Có tiền cũng phải có mạng để tiêu. Tuy nhiên, nếu muốn bao nhiêu tiền tôi cũng có thể cho cậu. Đưa thuốc ra đây. Sau khi lấy được thuốc và công thức, tôi sẽ giết cậu. Tôi không cần tiền. Cậu muốn gì thì nói đi. Nhưng những lời tiếp theo khiến cô ấy không kịp trở tay. Thực ra, tối qua khi cô hôn tôi đã thích cô rồi. Tôi muốn cô làm bạn gái tôi. Sau khi bị tiểu thư giàu có cưỡng hôn, tôi đã trở thành món đồ riêng của cô ấy. Nhưng không ngờ rằng vẻ ngoài xinh đẹp của cô ấy lại che giấu một tâm hồn điên cuồng khó đoán. Chỉ vì tôi muốn sống, nên đã tỏ tình với Kết Thành Mỹ Cơ. Cô ấy do dự một chút, rồi đột nhiên bụng miệng cười ha hả. Quả nhiên là một người đàn ông thú vị. Chưa từng có ai dám nói với tôi những lời này. Được, ta cho phép cậu làm bạn trai ta. Tốt lắm, dù là Yamaham hay là Kugumi Kigin này, những người không mang danh người chơi, tạm thời làm bạn gái cũng chẳng phải chuyện lớn. Trong chớp mắt, trước mắt tôi xuất hiện vô số thông báo hệ thống. Nổi bật nhất là thông báo chinh phục Kết Thành Mỹ Cơ. Thành công, phần thưởng 200,000 điểm. Có cái này, tôi có thể dễ dàng đổi trong cửa hàng hệ thống. Kỹ năng võ thuật cấp bậc đại sư, giết sạch tất cả mọi người trước mắt. Thoát khỏi lưới hái tử thần, nhưng cái giá phải trả là trong phần đời còn lại, tôi sẽ phải đối mặt với sự truy sát không ngừng của gia tộc Kết Thành. Thôi kệ, tốt hơn hết là tôi nên dùng 5,0 điểm để tăng sức hấp dẫn lên mức tối đa. Hoàn toàn chinh phục Kết Thành Mỹ Cơ. Biến cô ấy thành hình bóng của riêng mình. Khi tôi nghe thấy hệ thống thông báo bên tai, ngay lập tức khóe miệng nhếch lên. Với sức hấp dẫn đạt mức 9 điểm, tôi đã sử dụng ánh mắt quyến rũ chết người dành cho phái nữ. Ngay cả Kết Thành Mỹ Cơ cũng không kịp phòng bị, lộ ra biểu cảm đỏ mặt, hoảng hốt đáng yêu. Ngay khi tôi nghĩ rằng từ giờ có thể nắm giữ cô ấy trong lòng bàn tay, chơi đùa với người thừa kế khổng lồ của gia tộc Kết Thành, thì đột nhiên cô ấy thay đổi thái độ. Vẻ em thẹn vừa rồi biến mất hoàn toàn. Gì chứ, bạn trai, chi bằng giết cậu đi cho xong. Làm sao lại thế này? Rõ ràng vừa nãy còn bị mê hoặc mà. Rõ ràng lúc đó vẫn còn đang đỏ mặt. Không lẽ kế hoạch thất bại rồi? Anh ha ha, nhìn cậu kìa. Mặt trắng bệch một nửa rồi. Đáng yêu đấy chứ. Nhưng lần sau nếu dám cười như vậy nữa, tôi sẽ cố định miệng cậu thành kiểu đó, cho cậu cười thỏa thích luôn. Nói xong, Kugumi Kigin không kiên nhẫn vung tay. Đưa thuốc ra đây mau. Mặc dù cô ấy đang đe dọa tôi, nhưng tôi biết thử thách này chắc chắn là dành cho tôi. Nhưng không ngờ, gã bác sĩ béo thân tín của Kết Thành Mỹ Cơ đột nhiên lên tiếng. Tiểu thư Kết Thành, xin thứ lỗi cho tôi nói thẳng, gã này rõ ràng chỉ đang kéo dài thời gian. Chúng ta đã kiểm tra quần áo và túi của hắn, không hề phát hiện dấu vết của bất kỳ loại thuốc nào. Lần này cậu giải thích thế nào đây? Nhìn thấy bác sĩ béo càng lúc càng bức ép, tôi buộc phải đánh cược thêm một lần nữa. Từ trong túi lấy ra chiếc tất đen được gấp gọn gàng. Cho dù có 10 lá gan, hẳn là cũng không ai dám lục soát đồ vật thân mật của chủ nhân nhà họ. Nhìn thấy tôi lấy ra chiếc tất đen, Kết Thành Mỹ Cơ liền lộ ra vẻ khinh thường. Ồ, hóa ra giấu ở đây à? Xem ra cậu không thật lòng thích đôi tất dài của tôi. Phải phạt cậu thế nào đây? Hay là chặt một ngón chân? Lời vừa dứt, nữ vệ sĩ phía sau đã rút dao găm ra. Ánh mắt hung ác khóa chặt vào người tôi. Cô gái này bị làm sao vậy?
Làm việc gì cũng tùy tâm trạng sao? Không giết thì cũng chặt ngón chân. Tớ thích lắm, cực kỳ thích. Thật đấy, tớ thích nhất là tất dài. Đặc biệt là của cậu. Tớ tin cậu. Kogumi Kigin mỉm cười rất đẹp, rồi chỉ vào chiếc tất dài và nói, ngậm nó vào miệng. Gì cơ? Hừ, xem ra vẫn chưa đủ thích. Ginryu đứng cách Watanabe 1 mét. Trên củ cà rốt, nước sốt cà chua chảy thành dòng. Watanabe nhìn thấy tất cả rõ mồn một. Mặc dù người quân tử có thể co giãn tùy thời, nhưng lúc này rõ ràng đã đến giới hạn không thể nhún nhường thêm nữa. Giết hai người này. Lập tức gọi điện cho bố mẹ. Bảo họ rời khỏi làng ngay. Đổi lấy thế giới rộng lớn hơn. Quả nhiên, biểu cảm đáng thương vẫn dễ nhìn hơn nhiều. Kogumi Kigin vui vẻ vung tay. Lưu Tinh lại không biết đã cất dao găm từ lúc nào, rồi lùi về đứng cạnh cô ấy. Watanabe thở phào nhẹ nhõm. Cô gái này của thật là một kẻ điên hoàn toàn. Ở bên cạnh cô ta thật sự quá nguy hiểm. Nhanh đưa thuốc ra đây. Dùng chiếc tất làm lá chắn. Tôi đưa viên thuốc do hệ thống sản xuất cho cô ấy. Đây là viên cuối cùng trên người tôi. Nó có tác dụng cụ thể là gì? Có thể nhanh chóng chữa trị hầu hết các vết thương. Cụ thể thì tôi cũng không rõ. Chỉ mới biết rằng nó giải được độc Succinylcholine. Nhanh là nhanh đến mức nào? Ngay lập tức. Ngay lập tức, cậu biết mình đang nói gì không? Cậu có thể thử nghiệm mà. Nhưng đây là viên cuối cùng trên người tôi. Loại thuốc này sản lượng rất thấp. 1 tháng mới có 1 viên. Còn công thức thì sao? Cô là bạn gái tôi. Tặng cô thuốc thì không vấn đề. Còn muốn công thức, ít nhất phải hẹn hò hơn 1 năm mới được. 1 năm? Là tôi có lòng tin rằng trong vòng 1 năm sẽ khiến cô thực sự yêu tôi. Đến lúc đó, tôi sẽ tự nguyện kể hết mọi thứ cho cô. Lúc này, bác sĩ của gia tộc Kogu lên tiếng. Cô chủ Kogu, xin hãy giao thuốc cho tôi. Ông có thể giúp cô kiểm tra. Gã này đã giúp ông xử lý vài vụ giết người rồi. Trở thành viện trưởng vẫn chưa thỏa mãn sao? Giờ lại dám trực tiếp đòi thứ như vậy. Lưu Tinh dùng nó để thử thuốc. Thưa tiểu thư, khoan đã, đây là viên cuối cùng mà. Watanabe chưa kịp nói xong, thì thấy Lưu Tinh bước tới bác sĩ Miyano. Xin tiểu thư tha mạng, xin tiểu thư tha mạng. Em đã giúp cô xử lý bao nhiêu việc rồi. Em có thể tiếp tục giúp cô. Xin tiểu thư tha cho. Tiếng kêu thảm thiết vang lên trong căn phòng họp trống trải. Đưa thuốc cho ông ta, để ta xem ngay lập tức là nhanh đến mức nào. Lưu Tinh nhặt viên thuốc chữa thương dính đầy máu trên sàn, rồi nhét vào miệng bác sĩ Miyano. Kogumi Kigin nhìn về phía Watanabe. Hy vọng cậu đừng làm tôi thất vọng đấy nhé. Sau khi thuốc được Miyano nuốt xuống, những vết thương trên người ông ta bắt đầu hồi phục với tốc độ mắt thường có thể thấy rõ. Lưu Tinh không thể tin nổi trước cảnh tượng này. Tiểu thư, ánh mắt Kogumi Kigin trở nên sắc bén. Tất cả các vết thương của Miyano đều đã lành. Màu da ông ta dần hồng hào trở lại. Và ông ấy cũng khôi phục tư thế chống tay trái lên đầu. Giết ông ta đi, Lưu Tinh. Watanabe còn chưa kịp phản ứng, thì Miyano vừa hồi phục đã bị Lưu Tinh tiêm thêm một mũi Succinylcholine. Da mặt ông ta bắt đầu chuyển sang màu đỏ tươi. Thuốc kiểm soát hoàn toàn đường hô hấp của ông ta. Lần này ông ta thực sự đã chết. Ngay cả thuốc chữa thương cũng không cứu nổi. Watanabe đứng nhìn xác ông ta, lòng đầy thắc mắc. Tại sao? Tất nhiên là để bảo vệ cậu rồi. Nếu người khác biết cậu có loại thuốc này, sẽ rất nguy hiểm. Được rồi, bây giờ hãy nói cho ta công thức đi. Em đã nói rồi, em thực sự thích cô. Sau 1 năm hẹn hò, em cam đoan sẽ đưa cho cô. Hừ, cứng đầu thật, chẳng thú vị chút nào. 1 năm quá dài. 2 tháng, ta muốn thấy công thức thuốc. À, được, không vấn đề gì.